Hello, xin chào mọi người, một buổi chiều tốt lành. Hồi trưa giờ em không review cho cả nhà coi về cột cành, nắng quá em không review được. Giờ này em review em cột cành cho cả nhà coi nha. Cả nhà thấy cái video của em hay á, cho em xin một lượt đăng ký, một lượt thả tim nha cả nhà nha. Em yêu cả nhà. Giờ này em bắt đầu em review em cột cành cho cả nhà coi, cho cả nhà thấy. Với cái tốc độ của cái độ cột cành này rất là mau nha cả nhà nha, rất là mau. Cả nhà coi em cột trong vòng một buổi mà 1 giây nè cả nhà nha. Đó, một mình em 1 buổi 1 giây nha cả nhà nha. Đó. Bye bye cả nhà, yêu cả nhà nhiều lắm nha cả nhà nha.